Chào mừng quý nhà đầu tư đã đến với chương trình Mass Talk, giải mã thị trường được thực hiện bởi công ty cổ phần chứng khoán Mirexcess Việt Nam và tôi Mai Thanh Huyền, người sẽ cùng đồng hành với quý vị ngày hôm nay. Đến với bản tin của ngày hôm nay, chúng tôi đã mời đến đây một vị khách mời, đó chính là anh Đồng Thanh Tuấn, chuyên gia phân tích của công ty cổ phần chứng khoán Mirexcess Việt Nam. Dạ, chào anh Tuấn ạ. Xin chào Huyền, xin chào quý nhà đầu tư. Dạ. Thì tuần qua nhìn chung là các thị trường chính đều đã ghi nhận đà tăng điểm tương đối là tích cực, cũng như là sắc xanh đã đến từ thị trường châu Á lan tỏa sang thị trường châu Âu. Tiêu biểu như là bộ ba chỉ số của chứng khoán Mỹ, đó chính là Dow Jones, Nasdaq và S&P 500 đều đang giao dịch ở quanh vùng đỉnh của lịch sử, đúng không anh Tuấn? Vâng, em có thấy là chỉ số DAX của Đức cũng đã thiết lập một vùng đỉnh mới cùng với mức tăng của các thị trường trọng điểm khác. Đặc biệt đáng chú ý đó chính là thị trường Trung Quốc trở thành tâm điểm khi có một tuần lội ngược dòng tăng hơn 10% từ vùng đáy, đúng không ạ? Dạ. Thì theo anh, cái động lực nào giúp kích thích cái tâm lý giao dịch chung trên thị trường cũng như là đà tăng của thị trường Việt Nam tuần qua có đồng thuận với thế giới hay không ạ? Để quay lại một chút nữa về câu chuyện của thị trường Trung Quốc để mà hiểu rõ hơn rằng tất cả những gì đang xảy ra, thì chúng ta thấy rõ một câu chuyện là đối với trong tuần qua thì Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc, gọi tắt là PBOC, họ đã tung ra một loạt các chính sách kích cầu, bao gồm là giảm lãi suất, rồi hỗ trợ về thị trường bất động sản, vân vân. Thì tất cả điều này nó tạo ra một tin tức gọi là những cái tích cực hơn so với thị trường. Vâng. Vậy thì như những cái điều mà anh vừa mới chia sẻ ấy, thì chính sách của kích cầu của Trung Quốc tuần qua là theo anh thấy là có đủ để thay đổi cái cục diện chung nhằm vực dậy cái thị trường bất động sản đang rất là khủng hoảng, hay là có thể kéo dài cái đà tăng của thị trường trong thời gian tới hay không ạ? Khá là tiếc là Tuấn không có mang theo cái biểu đồ về cái biên sách ở đây. Dạ. Nhưng mà Tuấn hãy liệt kê hay là gọi là 4 cái điểm chính của một loạt cái chính sách kích cầu của ngân hàng BOC Trung Quốc trong tuần qua. Thì 4 điểm chính bao gồm là thứ nhất là BOC họ quyết định là họ tiếp tục nới lỏng chính sách tiền tệ. Thứ hai là họ sẽ nới lỏng chính sách về thị trường nhà ở. Thứ ba là họ sẽ nới lỏng những cái chính sách cũng như là kéo dài chính sách hỗ trợ trên thị trường chứng khoán. Và mục tiêu cuối cùng sẽ là gia tăng khả năng hỗ trợ nền kinh tế thật của các ngân hàng thương mại. Vâng. Thì để hiểu rõ hơn thì Tuấn sẽ đi qua từng cái điểm tin của những cái chính sách này. Dạ. Về yếu tố đầu tiên về câu chuyện mà nới lỏng chính sách tiền tệ thì chúng ta có việc là BOC họ giảm một loạt chính sách về điều hành, bao gồm là chính sách về họ giảm tỷ lệ dự trữ bắt buộc, là tỷ lệ RRR tại các ngân hàng thương mại. Thì theo một thống kê được công bố bởi BOC thì họ sẽ đâu đó họ sẽ mở rộng được thêm khoảng tầm 142 tỷ đô từ cái lượng mà dự trữ bắt buộc của các ngân hàng thương mại, và cái lượng thanh khoản được mở rộng này họ sẽ dự kiến sẽ đẩy ngược lại qua chuyện mà tăng trưởng tín dụng trong thị trường nội địa. Tiếp theo sẽ là câu chuyện mà họ sẽ giảm lãi suất đối với hợp đồng là reverse repo, hay đối với Việt Nam chúng ta sẽ hay gọi là hợp đồng mua lại đảo ngược, nó hơi khó hiểu một xíu, đó là RRP. Và cái chính đó là chúng ta thường thấy những hoạt động chung của ngân hàng nhà nước Việt Nam thông qua việc là mình bơm thanh khoản về thị trường thông qua hợp đồng mua lại đảo ngược. Vâng. Tiếp theo họ sẽ giảm một số lãi suất khác, như là câu chuyện lãi suất là về MLF, lãi suất về LPR, hay là thậm chí là họ giảm cả lãi suất về tiết kiệm để là bảo vệ được cái lợi nhuận của các ngân hàng thương mại. Dạ. Đối với nhóm về chính sách thị trường nhà ở thì họ là một loạt chính sách mới, tức là chính sách này mình đã chưa thấy trước đây, đây là chính sách hoàn toàn mới ở hiện tại, bao gồm là chúng ta thấy là BOC họ giảm cái lượng tiền đặt cọc tối thiểu đối với việc mua nhà. Trước đây mua nhà mình sẽ phải đặt cọc ít nhất là 25%, thì bây giờ câu chuyện sẽ là 15% mà thôi. Và điều này nó không hạn chế đối với người mua nhà đầu tiên. Thì đồng nghĩa với việc là BOC họ đang nhận thấy rằng thị trường bất động sản đang rất yếu và họ cần phải tác động nhiều hơn, cho phép các hoạt động mua bất động sản và đầu cơ nhiều hơn so với hồi xưa, kích cầu nhiều hơn, đúng không anh? Nhiều hơn, vâng, đúng rồi. Câu chuyện khác với bất động sản thì chúng ta thấy là họ giảm lãi suất đối với các hợp đồng vay thế chấp. Thì trước như đợt trước mình vay tầm 10% đi, thì bây giờ sẽ còn khoảng tầm 9% thôi. Đó là mình được giảm trực tiếp. Và đối với các khoản vay mới cũng được giảm luôn, tức là lãi suất vay cũ và vay mới đều dường như ngang nhau. Và đây là một chính sách gọi như là khá là hữu ích ở hiện tại, tại vì chúng ta thấy là giá nhà đang giảm, nhu cầu mua nhà không có, và thu nhập đối với người dân Trung Quốc thì đang có phần suy giảm. Thì đây những yếu tố có thể giảm tải được phần nào đối với áp lực mà chi trả những cái khoản vay hàng tháng đối với các khoản vay bất động sản. Chung là khá là có lợi cho người tiêu dùng để mà kích cầu cái nhu cầu của họ, đúng không anh? Vâng, chính xác ạ. Dạ. Về yếu tố thứ ba sẽ là câu chuyện mà ủng hộ, như là
hỗ trợ thị trường chứng khoán. Đây là một yếu tố chúng ta sẽ quan gần tâm như đặc biệt chú ý ít hơn. khi thấy đối với thị trường Trung Quốc, đúng không ạ? Dạ. Thì chúng ta giai đoạn mà 2015 chúng ta đừng thấy câu chuyện là BBOC họ cho phép là cho vay để mà hỗ trợ thị trường chứng khoán. Thì bây giờ câu chuyện nó quay trở lại. Thì câu chuyện hiện tại chúng ta thấy là họ thành lập một cái cơ chế swap line với những cái công ty chứng khoán và với những cái quỹ bảo hiểm cũng như là quỹ đầu tư, cho phép là các doanh nghiệp này họ được quyền làm những cái swap line để trao đổi những cái tài sản đảm bảo như là trái phiếu, quỹ ETF về cổ phiếu làm tài sản thế chấp để mà hoán đổi với lại những cái về trái phiếu chính phủ hay là về những cái tín phiếu. Một yếu tố khác mà khá là đặc biệt hơn và Tuấn nghĩ cá nhân Tuấn nghĩ sẽ là một cái yếu tố nền tảng để mà tạo được cái nền tăng rất mạnh của thị trường Trung Quốc ở tuần qua. Đó là câu chuyện mà Trung Quốc cho phép tái cấp vốn vay dành cho mua lại cổ phiếu quỹ. Tức là ở đây là BBOC họ cho phép các doanh nghiệp niêm yết tại thị trường chứng khoán Trung Quốc được vay 100% vốn để mua lại cổ phiếu quỹ của chính công ty của mình. Thì điều này nó đảm bảo được một yếu tố là đảm bảo được giá cổ phiếu của công ty mình không giảm quá mạnh. Đúng rồi. Và một chiến lược rất là khôn ngoan, đúng không ạ? Đảm bảo được một câu chuyện nữa là khi nhà đầu tư họ có thể họ đầu cơ vào cái làn sóng mua lại cổ phiếu quỹ này. Và nó là một yếu tố gọi là song song để mà đảm bảo được câu chuyện là thị trường chứng khoán Trung Quốc tuần qua tăng rất mạnh. Cũng là một cái yếu tố rất là gần như là chủ chốt cho cái thị trường. Chính xác. Vâng, vậy thì đúng là chúng ta có thể thấy là trong cái bối cảnh chung của thế giới thì phần nào cái sự hỗ trợ của cái chính sách kích cầu của Trung Quốc của tuần qua có thể hỗ trợ cho cái đà tăng của thị trường chứng khoán Việt Nam, đúng không anh? Vậy thì theo anh, cái động lực mà để giúp cho thị trường Việt Nam của chúng ta tuần qua đã chinh phục được cái đỉnh ngắn hạn 1.290 điểm ở tuần qua, đó chính là cái động lực nào ạ? Có thể thấy thêm một cái biểu đồ mà Tuấn chia sẻ ở đây thì có thể thấy là gần như ngân hàng là nhóm có đóng góp tăng điểm gần như là chủ chốt đối với thị trường. Nhóm lead trong tuần qua thì đối với đà tăng khoảng tầm 18,88 điểm, một số khá là đẹp và nó khá là phong thủy. Thì riêng nhóm ngân hàng đóng góp đã hơn 16 điểm rồi. Thì dẫn dắt chủ yếu vẫn là những cổ phiếu đầu ngành chúng ta cũng kể tên là Vietcombank, BIDV hoặc là VPBank. Thì ngoài ngân hàng ra thì gần như tất cả những nhóm ngành còn lại chúng ta sẽ gọi là diễn biến về phân hóa, tại vì đóng góp tăng không quá đáng kể, hoặc là đóng góp về chiều hướng giảm cũng là không thực sự là đáng kể luôn. Nhìn chung thì Tuấn có thể nói rằng cái đà tăng của tuần qua nó khá là cô đọng tại ngân hàng, tại vì chúng ta vẫn thấy là những ngành còn lại chúng ta vẫn chưa có những cái câu chuyện mới và chưa có những cái câu chuyện đáng kể để mà đóng góp được cái đà tăng điểm của thị trường. Và có thể là tuần sau Tuấn sẽ với tuần này Tuấn sẽ kỳ vọng là cái đà tăng mình sẽ lan tỏa nhiều hơn. Vâng. Nói chung là tuần vừa rồi thì cái đà tăng chính vẫn đến từ nhóm banh dẫn dắt thị trường, đúng không ạ? Vậy thì theo em được biết thì hiện tại khối ngoại cũng đã mua dòng trở lại rồi, và điều này cũng là một trong những cái động lực giúp cho thị trường tăng điểm. Nên trong tuần qua thì anh có thể chia sẻ thêm những cái diễn biến giao dịch theo từng nhóm cho nhà đầu tư được không ạ? Vâng, chắc chắn. Có thấy thì trong tuần rồi khối ngoại họ vẫn bán ròng. Cái số tổng kết mình nhìn tổng kết cuối tuần họ vẫn là bán ròng. Họ bán ròng khoảng tầm 482 tỷ, quanh khoảng tầm 500 tỷ gì đấy. Thì câu chuyện này mình nhìn là họ bán ròng 480 tỷ, nhưng mà trên thực tế thì nếu chúng ta loại bỏ được một cái thương vụ khá là lớn trong tuần qua và gần như là nổi trội hoàn toàn, đó là thương vụ về VIB, đúng không ạ? Đúng rồi. Đó là Hồi Huyền và cái quý nhà đầu tư đã biết rồi. Đúng rồi. Đó là thương vụ mà nhóm quỹ khối ngoại là về Commonwealth, tôi để xem lại là Commonwealth Bank of Australia, CBA, họ đã bán thỏa thuận khoảng tầm 148 triệu cổ phiếu, tương đương khoảng tầm 2,7 nghìn tỷ đồng trong một phiên duy nhất. Và điều này nó áp đảo được hoàn toàn câu chuyện mà họ, và áp đảo là câu chuyện là khối ngoại họ đã mua ròng ở đó khoảng tầm 4 ngày liên tục. Đúng rồi. Thì nếu chúng ta bỏ câu chuyện là bán thỏa thuận 2,7 nghìn tỷ này ra thì gần như là khối ngoại họ mua ròng khá là lớn trong tuần qua. Đúng rồi. Rồi ở một cái nhìn khác chúng ta nhìn là câu chuyện về nhóm nhà đầu tư cá nhân thì chúng ta vẫn mua ròng. Chúng ta mua ròng khoảng tầm 1,12 nghìn tỷ. Tuy không quá lớn nhưng nó vẫn là một cái động lực. Xin lỗi, 1,18 nghìn tỷ. Tuy không phải một số quá lớn nhưng mà nó vẫn giữ được cái đà mua ròng của nhóm nhà đầu tư cá nhân tính từ đầu năm đến hiện tại.
Vậy thì nó cũng là một cái tín hiệu tốt đúng không anh? Vâng, chính xác ạ. Dạ. Vậy thì em có được theo dõi ở cái kỳ livestream vào thứ Hai tuần trước của anh thì anh cũng có đã đề cập đến cái vấn đề là thị trường có khả năng sẽ điều chỉnh trong hai cái phiên giao dịch đầu tuần và sẽ vượt đỉnh 1290 đúng không ạ? Vậy thì hiện tại VN Index chinh phục cái vùng 1200 điểm đã như anh kỳ vọng rồi. Thì theo anh diễn biến tuần này nó sẽ như thế nào? Có những cái trường hợp nào nó có thể xảy ra để chia sẻ cùng với cả quý nhà đầu tư ạ? Thật ra ở thì hiện tại mà nói là thị trường mà sẽ điều chỉnh một yếu tố khá là nhạy cảm. Tuần trước thì Tuấn sẽ gọi là mình dựa vào kinh nghiệm nhiều hơn. Dạ. Kinh nghiệm. Tại vì đợt đó thì mình cũng không thấy những cái yếu tố mà tính điều chỉnh mà gọi là trung và dài hạn. Chúng ta vẫn thấy là phiên thứ 6 của tuần rồi, tức là tuần trước đó nữa, Vâng. thì thị trường giảm không nhiều. Ta vẫn thấy áp lực cầu vẫn mang tính là áp đảo hơn so với lực bán. Thì qua với tuần tiếp theo thì theo góc nhìn về phân tích kỹ thuật của Tuấn hay là về góc nhìn về cơ bản, chúng ta thấy là đà giảm có thể vẫn sẽ còn nhưng sẽ không nhiều mà thôi. Thì bằng chứng là thị trường vẫn đã chinh phục lại cái vùng đỉnh 1290 điểm. Dạ. Thì đối với tuần hiện tại Tuấn sẽ nghĩ rằng áp lực điều chỉnh trong ngắn hạn là vẫn có. Đó là chúng ta ghi nhận một câu chuyện tương đồng với tuần trước, đó là phiên thứ 6 thì thị trường chốt lời khá là lớn, đặc biệt là khi VN mình tăng đến 1300 điểm xong rồi nó giảm ngược lại về 1290 điểm. Tuy không lớn nhưng nó sẽ mang về yếu tố về tâm lý nhiều hơn. Đúng rồi. Tại vì vùng giá này hiện tại vùng giá tương đối nhạy cảm. Và hiện tại với mặt ngắn hạn thì Tuấn sẽ nghĩ rằng có thể thị trường Việt Nam sẽ tiếp tục điều chỉnh khoảng tầm thêm 10 điểm nữa. Tức là sẽ tìm thấy vùng hỗ trợ đâu đó khoảng tầm 1280 điểm. Trước khi một lần nữa mình sẽ nỗ lực chinh phục lại vùng đỉnh 1300 điểm. Vùng 1300 điểm đúng là cái vùng luôn là một cái ngưỡng nhạy cảm của thị trường đúng không? Mọi người sẽ luôn có cái tâm lý là khi lên cái vùng điểm này là thôi chúng ta chốt lời non một chút thôi. Cứ lên đỉnh là bán. Dạ đúng rồi, cứ lên đỉnh là bán đấy. Đấy là cái tâm lý khá là chung của phần lớn số đông thị trường đúng không anh? Vậy rất là cảm ơn anh Tuấn đã có những cái chia sẻ cho em cũng như là quý nhà đầu tư biết thêm những cái thông tin hữu ích cũng như là giúp cho mọi người có thêm cái góc nhìn nó sâu hơn về toàn cảnh của thị trường hiện tại đúng không ạ? Và đến đây thì thời lượng của chương trình Mass Talk đã kết thúc. Quý vị khán giả đừng quên bấm đăng ký kênh cũng như là mở chuông để nhận được những cái thông tin sớm nhất từ chúng tôi. Mai Huyền cùng Thanh Tuấn xin chào và hẹn gặp lại ạ.